Lúc 9 giờ 36 phút, giá vàng miếng SJC được điều chỉnh lên mức 150,9 đến 152,9 triệu đồng một lượng, mua bán thêm 500.000 đồng một lượng ở cả hai chiều so với chính vài chục phút trước đó. Đầu phiên, vàng SJC đã nhảy vọt 2 triệu đồng một lượng so với kết phiên hôm qua, niêm yết 150,4 đến 152,4 triệu đồng một lượng. Cùng thời điểm, vàng SJC tại ACB cũng giao dịch quanh đúng vùng giá này. Chỉ trong một buổi sáng, mỗi lượng vàng đắt thêm 2,5 triệu đồng, một con số đủ để nhiều người bàng hoàng, nhưng thị trường lại không hề trầm lắng, trái lại, không khí giao dịch càng thêm căng. Bảng giá của SJC Thành phố Hồ Chí Minh, Doji Hà Nội và Doji Thành phố Hồ Chí Minh cùng lúc hiển thị một kịch bản y hệt, mua vào 150.900.000 đồng một lượng, bán ra 152.900.000 đồng một lượng, đồng loạt tăng 2,5 triệu đồng mỗi chiều so với ngày 24 tháng 11. Trong khi đó, chỉ mới hôm qua, vàng miếng SJC kết phiên ở vùng 148,4 đến 150,4 triệu đồng một lượng, không đổi so với cuối tuần. Vàng nhẫn SJC 1 đến 5 chỉ thì đứng im ở 146 đến 148,5 triệu đồng một lượng. Vàng nhẫn 9.999 Doji giữ nguyên ở vùng 146,1 đến 149,1 triệu đồng một lượng. Nghĩa là chỉ trong một đêm và một buổi sáng, thị trường đã bước từ trạng thái đi ngang cuối tuần sang tăng sốc đầu tuần với cường độ khiến bất cứ ai đang nắm vàng hoặc chuẩn bị mua vàng đều không thể thờ ơ. Tuy vậy, câu chuyện của vàng không dừng lại ở biên giới Việt Nam. Cùng thời điểm 8 giờ 54 phút sáng ngày 25 tháng 11, theo giờ Việt Nam, giá vàng thế giới giao ngay đã leo lên 4.126,2 USD ounce, tăng 44,2 USD ounce so với đêm trước. Kết phiên, vàng thế giới còn vọt thêm, tăng gần 64 USD ounce để chốt quanh 4.133 USD ounce so với mốc 4.082 USD ounce ghi nhận lúc 20 giờ 30 phút ngày 24 tháng 11. Hợp đồng tương lai tháng 12 cũng quanh 4.078 USD ounce. Nếu quy đổi theo tỷ giá USD ngân hàng, vàng thế giới đang tương đương hơn 132,3 triệu đồng một lượng, đã bao gồm thuế và phí, vẫn thấp hơn, khoảng 20,1 triệu đồng một lượng so với giá vàng miếng trong nước. Khoảng cách ấy không chỉ là chênh lệch con số, nó là vết nứt nhìn thấy được của cấu trúc thị trường vàng Việt Nam, nơi mà cung, cầu nội địa, cơ chế quản lý và tâm lý đám đông cùng tham gia định giá lại vàng. Trong bối cảnh đó, thị trường chứng khoán toàn cầu lại tạm bớt sóng gió. Áp lực bán tháo trên cổ phiếu công nghệ đã dịu lại, các chỉ số Mỹ không còn lao dốc như những phiên căng thẳng trước. Các nhà giao dịch vàng vẫn dõi theo diễn biến này mỗi ngày, bởi họ hiểu rất rõ, một cú giảm sâu mới của chứng khoán sẽ đẩy nhu cầu trú ẩn về phía vàng. Ngược lại, những đợt phục hồi của cổ phiếu lại hút bớt dòng tiền khỏi kim loại quý. Vàng, vì thế, không đứng một mình, nó luôn là cái bóng kéo dài của những thị trường tài sản khác. Đằng sau những đường giá là những mảng chuyển động vĩ mô, khó nhìn bằng mắt thường. Ở châu Âu, chiến sự Ukraine vẫn là vết thương chưa lành. Cuối tuần qua, Mỹ thúc ép Kiev chấp nhận một đề xuất 28 điểm để làm cơ sở chấm dứt chiến tranh. Phái đoàn Mỹ đã gặp phái đoàn Ukraine tại Geneva, trong bối cảnh Tổng thống Trump muốn đạt một thỏa thuận nhanh. Chánh văn phòng Andriy Yermak nói về những tiến triển rõ rệt và thị trường tài chính lập tức phải định giá lại rủi ro địa chính trị. Mỗi dấu hiệu hòa dịu là một lực kéo vàng xuống, mỗi tia bất ổn mới lại là một mồi lửa đẩy vàng lên. Vàng, theo nghĩa đó, giống như một chiếc máy đo địa chấn tâm lý toàn cầu. Các chuyên gia thị trường quốc tế không vì thế mà dễ dãi trong nhận định. David Morrison, chuyên gia phân tích cao cấp tại Trade Nation, cho rằng vàng đang đối diện với nhiều bất định trong ngắn hạn. Các chỉ báo kỹ thuật trên đồ thị ngày, chẳng hạn MACD, theo ông, vẫn cần nguội xuống để tạo dư địa cho một làn sóng mua mới. Vàng có thể đã quá nóng trong chuỗi phiên tăng vừa qua. Dù chứng khoán bị bán tháo bởi nhóm công nghệ suy yếu, Morrison lưu ý rằng vẫn chưa có tín hiệu rõ rệt cho thấy nhà đầu tư đồng loạt xem vàng là kênh trú ẩn thay thế. Nghĩa là vàng tăng mạnh nhưng chưa hẳn đã bước vào pha hoảng loạn trú ẩn kinh điển. Mắt xích cốt lõi vẫn là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed. Người ta có thể tranh luận về mọi thứ, nhưng không thể bỏ qua Fed khi nói đến vàng. Theo công cụ FedWatch của CME, tới ngày 24 tháng 11, xác suất Fed cắt giảm lãi suất vào kỳ họp tới đã giảm xuống 69%, thấp hơn mức 74% của phiên trước. Một con số tưởng chừng nhỏ nhoi, nhưng lại đủ sức khiến thị trường chao đảo, bởi vàng cực kỳ nhạy cảm với lãi suất và sức mạnh đồng USD. Khi kỳ vọng cắt giảm lãi suất suy yếu, đồng USD thường mạnh lên, vàng, được định giá bằng USD, trở nên đắt hơn đối với người nắm các đồng tiền khác và chịu áp lực điều chỉnh. Ngược lại, một khi Fed thực sự bước vào chu kỳ nới lỏng rõ rệt, chi phí cơ hội của việc giữ vàng, tài sản không sinh lãi, giảm xuống,
và vàng thường có xu hướng hưởng lợi. Trong hiện tại, vàng vẫn giữ được vùng hỗ trợ quan trọng quanh 4.000 USD ounce, bất chấp một đồng USD cứng cáp và một Fed tỏ ra thận trọng. Điều này tạo nên một thế giằng co thú vị, các lực kéo vàng xuống, từ lãi suất thực cao đến đồng bạc xanh mạnh, vẫn hiện hữu, nhưng lực đỡ từ bất ổn địa chính trị, nhu cầu dự trữ của ngân hàng trung ương, lạm phát kỳ vọng và tâm lý phòng thủ lại không hề nhỏ. Vì vậy, phương án được nhiều nhà phân tích nghiêng về là vàng có thể dao động đi ngang hoặc giảm nhẹ trong ngắn hạn, trước khi có thêm dữ liệu kinh tế và tín hiệu chính sách để xác định xu hướng rõ rệt hơn. Ở phía dự báo, những cái tên được trích dẫn cũng không kém phần thận trọng. Sean Lutz, đồng giám đốc mảng phòng hộ thương mại tại Watch Trading, cho rằng vàng vẫn thể hiện sự kiên cường đáng chú ý. Theo ông, giá hoàn toàn có khả năng kiểm tra lại vùng đỉnh cũ, dù đồng USD tăng sau mỗi phát biểu cứng rắn của Fed, vàng và bạc vẫn chưa xuất hiện một cú điều chỉnh kiểu bán tháo hoảng loạn. Lutz nhắc đến thị trường bạc như một minh họa, luôn biến động khó lường, nhất là khi gần tới các kỳ đáo hạn quyền chọn, và tháng 11 vốn là giai đoạn yếu theo mùa, nhưng năm nay mọi thứ diễn ra ngược mùa, khó đoán hơn nhiều. Từ nay đến cuối năm, Lutz dự báo thị trường kim loại quý sẽ bị chi phối mạnh bởi chuỗi dữ liệu kinh tế và các động thái chính sách. Vùng hỗ trợ hiện tại được ông đánh giá là tương đối vững, nếu có điều chỉnh, vàng có thể lùi về khu vực 3.300-4.000 USD ounce để lấy đà trước khi nghĩ tới bất kỳ pha bứt phá nào trong tháng 12. Một kịch bản vừa đủ thận trọng, vừa mở ra cánh cửa cho những ai tin vào chu kỳ tăng tiếp theo. Alex Kapsikevich, chuyên gia phân tích cấp cao tại Fixpro, lại nhìn bảng giá bằng đôi mắt kỹ thuật hơn. Ông cảnh báo rằng nếu vàng phá vỡ xuống dưới đường trung bình động 50 ngày, xu hướng tăng hiện tại có thể chấm dứt, đó sẽ là tín hiệu kỹ thuật cho phép các lực bán đẩy mạnh hơn. Tuy nhiên, Kapsikevich cũng nhấn mạnh sức mạnh nền tảng của vàng đến từ nhu cầu mua dòng của ngân hàng trung ương và dòng vốn ETF. Dẫn dữ liệu Goldman Sachs, ông nhắc lại việc các ngân hàng trung ương đã mua tới 64 tấn vàng trong tháng 9, gấp 3 lần tháng 8, trong khi UBS nâng dự báo giá vàng năm 2026 lên 4.500 USD ounce. Theo ông, cú giảm mạnh cách đây một tháng có thể đã đánh dấu sự kết thúc của chu kỳ tăng kéo dài 3 năm, nhưng vàng vẫn trụ vững bất chấp đồng USD mạnh hơn và những tiến triển về hòa bình ở Ukraine, một minh chứng rằng nhu cầu cơ bản với vàng vẫn chưa hề suy yếu. Nếu đặt tất cả những mảnh ghép quốc tế ấy vào bức tranh trong nước sáng ngày 25 tháng 11, ta sẽ thấy gì? Trước hết, rõ ràng giá vàng nhẫn trong nước không còn dửng dưng như cuối tuần. Lúc 9 giờ 36 phút, vàng nhẫn SJC 1 đến 5 chỉ tăng lên 148,5 đến 151 triệu đồng một lượng, cao hơn 500.000 đồng mỗi chiều so với chính mức mở cửa. Đầu phiên, nó vốn đã được nhấc từ 148 đến 150,5 triệu đồng một lượng, tức tăng tới 2 triệu đồng một lượng so với chốt ngày 24 tháng 11. Vàng nhẫn 9.999 doji còn mạnh hơn, tăng 2,6 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều, niêm yết tại 148,7 đến 151,7 triệu đồng một lượng. Vàng nhẫn trơn Bảo Tín Minh Châu chốt ở vùng 149,9 đến 152,9 triệu đồng một lượng, tăng 2,4 triệu đồng mỗi chiều so với hôm qua. Một lần nữa, con số 2 đến 2,6 triệu đồng một lượng quay lại, như nhấn mạnh rằng sáng đầu tuần này, mọi phân khúc vàng, từ miếng đến nhẫn, đều cùng lúc